Trên những cánh đồng lúa mì bạt ngàn ở Sơn Đông, thảo nguyên lạnh giá ở Nội Mông hay những dòng sông băng trôi ở Hắc Long Giang, người phương Bắc Trung Quốc đang mang trong mình những yếu tố khiến họ nổi bật về chiều cao từ hàng ngàn năm trước. Trong khi đó ở miền Nam, nơi sông Dương Tử uốn lượn qua những cánh đồng lúa, người dân lại có vóc dáng nhỏ gọn hơn. Sự khác biệt này đến từ đâu? Miền Bắc Trung Quốc là vùng đất của khí hậu lạnh, khô với mùa đông khắc nghiệt, thường xuống dưới 0 độ C. Ở Sơn Đông, Hà Bắc hay Nội Mông, gió lạnh thổi qua, đất đai phủ sương giá. Tổ tiên người Hán miền Bắc trồng lúa mì, một loại cây chịu lạnh tốt hơn so với lúa gạo bình thường. Ngược lại ở miền Nam, với khí hậu nóng ẩm và mưa nhiều, đây là vùng đất lý tưởng cho cây lúa nước. Vùng Giang Nam, nơi sông Dương Tử chảy qua là một vùng đất ấm áp, tạo điều kiện cho lối sống nông nghiệp linh hoạt. Theo quy luật Bergman, một nguyên tắc sinh học, thì nó giải thích sự khác biệt này. Ở môi trường lạnh, cơ thể con người phát triển lớn hơn để giữ nhiệt. Ở phương Bắc, sống trong khí hậu giá rét, thì con người có xu hướng cao lớn, tỷ lệ giữ mỡ cơ thể cao hơn để chống chọi với mùa đông. Ở Nội Mông, nơi nhiệt độ có thể xuống dưới âm hàng chục độ C, cơ thể cao lớn là một lợi thế sinh tồn. Ở Quảng Đông, nhiệt độ trung bình vào khoảng 25 độ C, khuyến khích cơ thể nhỏ hơn, giúp tản nhiệt hiệu quả. Dữ liệu từ Viện Khoa học Trung Quốc cho thấy nam giới ở Bắc Kinh cao trung bình 1m75, ở Hà Bắc là 1m76, ở Sơn Tây là 1m74. Ngược lại ở Quảng Đông hay Phúc Kiến, con số chỉ khoảng 1m68 đến 1m70. Sự chênh lệch này phản ánh cách địa lý định hình cơ thể qua hàng ngàn năm. Từ thời Xuân Thu Chiến Quốc, tức là hơn 2.500 năm trước, vùng Yên Triệu tương ứng với Hà Bắc, Sơn Tây ngày nay đã nổi tiếng với những nhân sĩ Yên Triệu, đó là những chiến binh cao lớn, dũng mãnh. Họ thống trị chiến trường với thân hình vượt trội, sử dụng những cây thương dài và áo giáp nặng. Sự cao lớn của họ có cơ sở di truyền sâu sắc. Người phương Bắc không chỉ là người Hán thuần túy. Qua hàng thế kỷ, họ hòa huyết với các dân tộc du mục như là Mông Cổ, Mãn Châu, Khiết Đan, những dân tộc có thể trạng cao to. Người Mông Cổ sống trên thảo nguyên lạnh giá, thường có chiều cao ấn tượng nhờ gen và lối sống săn bắn cưỡi ngựa. Sự hòa trộn này truyền lại những biến thể gen liên quan đến chiều cao. Ở Liêu Ninh, nơi người Mãn Châu từng sinh sống, chiều cao trung bình của nam giới vào khoảng 1m74, cao lớn hơn so với các vùng miền Nam. Theo Viện Khoa học Trung Quốc, di truyền chiếm từ 60 cho đến 80%, khả năng chiều cao đạt ở mức tối đa. Ở Sơn Đông, quê hương của Khổng Tử, người dân thừa hưởng di sản từ tổ tiên cao lớn. Vương Thuận, vận động viên bơi lội cao 1m92 đến từ Sơn Đông là một minh chứng rõ ràng. Ngược lại ở miền Nam như Giang Tô, người Hán lại ít giao thoa với các dân tộc du mục, dẫn đến chiều cao khiêm tốn hơn. Một yếu tố nữa cũng cần được xét đến, đó là yếu tố dinh dưỡng. Ví dụ, tại một quán ăn ở Bắc Kinh, bạn sẽ thấy bát mì sợi kéo tay làm từ lúa mì, đĩa thịt bò xào và ly sữa ấm, bữa ăn điển hình của người phương Bắc. Còn ở Quảng Châu, bữa ăn thường là cơm trắng, cá hấp và rau luộc. Sự khác biệt ẩm thực này chính là chìa khóa lý giải chiều cao. Lúa mì, cây trồng chủ đạo ở miền Bắc, chứa 13 cho đến 15% protein, vượt xa gạo từ 6 cho đến 8% ở miền Nam. Mà đây lại là một thành phần chính xây dựng xương và cơ, quyết định chiều cao. Mì sợi, bánh bao, bánh hấp, những món ăn từ lúa mì cung cấp protein dồi dào. Một đứa trẻ ở Sơn Đông ăn mì bò và bánh bao nhân thịt hàng ngày nhận được nhiều protein hơn một đứa trẻ ở Phúc Kiến, nơi cơm và rau chiếm ưu thế. Qua nhiều thế hệ, sự khác biệt này tích lũy giúp người phương Bắc khai thác tối đa tiềm năng chiều cao của họ. Thêm vào đó, khí hậu lạnh ở miền Bắc cũng khuyến khích tiêu thụ thịt đỏ, mỡ động vật, trứng và sữa, thực phẩm giàu protein và canxi. Ở Nội Mông, sữa ngựa và phô mai là những món ăn truyền thống của người du mục. Ở Hắc Long Giang, thịt lợn và bò xuất hiện thường xuyên. Ngược lại miền Nam, với khí hậu nóng ẩm, chuộng chế độ ăn nhẹ, nhiều rau và hải sản, thường thiếu canxi và protein. Trẻ con Bắc Kinh tiêu thụ trung bình 800mg canxi trên ngày, trong khi ở Quảng Đông là khoảng 500mg, thấp hơn mức khuyến nghị cho xương phát triển. Sau cải cách kinh tế, vào những năm 1970 cuối thập niên này ở Trung Quốc, thì miền Bắc Trung Quốc đã phát triển công nghiệp mạnh mẽ, mức sống tăng cao. Người dân lại càng dễ dàng tiếp cận với thịt, sữa và những thực phẩm giàu dinh dưỡng. Từ thập niên 1990, chương trình bữa trưa học đường cung cấp sữa, trứng, thịt cho học sinh ở Bắc Kinh, Sơn Đông, Hà Bắc. Một học sinh ở Sơn Đông năm 1995 được uống sữa và ăn trứng mỗi ngày, trong khi ở vùng nông thôn Quảng Tây chẳng hạn, bữa ăn học đường chủ yếu là cơm và rau. Sự chênh lệch này qua vài thế hệ giúp người phương Bắc cao hơn. Ở Hà Bắc, chiều cao trung bình nam giới tăng từ 1m70 năm 1980 đã lên đến 1m76 vào năm 2020. Thế nên, trên sân bóng rổ ở Sơn Đông, bạn có thể bắt gặp những cậu bé 15 tuổi nhưng đã cao gần 1m8, ném bóng đầy nhiệt huyết.
Sơn Đông là một trong những cái nôi của bóng rổ Trung Quốc, cung cấp nhiều vận động viên cho đội tuyển quốc gia. Không chỉ bóng rổ, các môn bóng chuyền, điền kinh, trượt băng ở miền Bắc cũng góp phần phát triển chiều cao. Thế nên, miền Bắc Trung Quốc yêu thích các môn thể thao tác động mạnh lên xương, kích thích hormone tăng trưởng. Bóng rổ, bóng chuyền với những cú nhảy cao giúp xương dài phát triển. Ở Hắc Long Giang, trượt băng và khúc côn cầu cũng rèn luyện sức khỏe. Sơn Đông có hệ thống đào tạo bóng rổ thiếu niên thực sự là rất tốt. Sinh sản những tài năng như là Diêu Minh, cao 2m29, dù sinh ra ở Thượng Hải nhưng có cha mẹ từ Sơn Đông. Các giải đấu bóng rổ học đường ở đây thu hút hàng ngàn học sinh, khuyến khích vận động từ nhỏ. Không chỉ thế, miền Bắc còn là trung tâm quân sự từ thời cổ đại với những tiêu chuẩn thể chất cao, đặc biệt là chiều cao. Học sinh ở Thiên Tân, Sơn Tây, Liêu Ninh được đào tạo các môn quân sự hóa như là thể dục dụng cụ, chạy bền và võ thuật. Những bài tập này kích thích xương phát triển. Ở Liêu Ninh, các trường tổ chức các buổi tập thể dục hàng tuần, đặc biệt là thể dục dụng cụ với động tác kéo giãn giúp học sinh đạt chiều cao tối đa. Thế nên người ta có thể nhìn thấy ở các địa phương miền Bắc Trung Quốc, học sinh cao lớn tự tin bước đi trên sân bóng rổ. Ở Sơn Đông, những cậu bé sẽ mơ ước một ngày nào đó sẽ trở thành Diêu Minh tiếp tục ném bóng. Ở Nội Mông, trẻ con uống sữa ngựa chạy trên thảo nguyên mang dòng máu chiến binh thực thụ. Trong khi đó, miền Nam Trung Quốc lại tự hào với sự linh hoạt, dẫn đầu các môn như là cầu lông và bóng bàn. Mỗi vùng đều có thế mạnh riêng, được định hình bởi địa lý và văn hóa. Và bây giờ, trong quân đội Trung Quốc, binh sĩ từ Hà Bắc, Sơn Tây có thể là chiếm đa số nhờ chiều cao vượt trội của mình. Tiêu chuẩn chiều cao tối thiểu của một số đơn vị đặc nhiệm là 1m78, con số dễ dàng đạt được ở miền Bắc nhưng hiếm hơn ở miền Nam. Ví dụ, trong cuộc duyệt binh năm 2019 tại Bắc Kinh, phần lớn binh sĩ thuộc đội hình nghi lễ đến từ các tỉnh phía Bắc với chiều cao trung bình vượt trên 1m8. Nhìn ra thế giới, chiều cao trung bình của nam giới phương Bắc Trung Quốc như là Bắc Kinh, Hà Bắc ngang ngửa hoặc vượt một số quốc gia châu Âu, đặc biệt là một số quốc gia Nam Âu. Điều này cho thấy sự phát triển vượt bậc của người phương Bắc không chỉ về mặt thể chất mà còn về điều kiện sống. Tuy nhiên, miền Nam Trung Quốc với chiều cao khiêm tốn hơn có lợi thế về sức bền và sự nhanh nhẹn, phù hợp với những môn như là võ thuật hay là cầu lông. Sự khác biệt này phản ánh đa dạng văn hóa Trung Quốc. Ở miền Bắc, hình ảnh người đàn ông cao lớn mạnh mẽ gắn liền với hình tượng chiến binh. Ở miền Nam, sự tinh tế linh hoạt được đề cao từ ẩm thực đến lối sống. Cả hai đều là mảnh ghép làm nên một Trung Quốc phong phú. Hơn nữa, sự phát triển kinh tế đã thu hẹp khoảng cách giữa hai miền. Ở các thành phố lớn như là Thượng Hải hay Thâm Quyến, chiều cao trung bình đang tăng nhờ dinh dưỡng và thể thao được cải thiện, dù có thể vẫn chưa bằng miền Bắc. Như vậy, chúng ta có thể đi đến kết luận, người phương Bắc Trung Quốc cao to hơn nhờ sự kết hợp độc đáo. Đó là địa lý lạnh giá định hình cơ thể lớn để giữ nhiệt, dòng máu hòa trộn với các dân tộc du mục mang những gen ngoại với chiều cao vượt trội, chế độ ăn giàu protein từ lúa mì, thịt, sữa nuôi dưỡng tiềm năng di truyền. Văn hóa thể thao, từ bóng rổ đến quân đội cũng kích thích xương phát triển. Qua hàng ngàn năm, những yếu tố này đã tạo nên những người khổng lồ trong ngoặc kép của miền Bắc, với chiều cao có thể sánh với những quốc gia châu Âu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Đây không chỉ là câu chuyện về chiều cao, mà là câu chuyện về thiên nhiên, về lịch sử. Từ những chiến binh Yên Triệu cho đến những vận động viên Olympic, những người ở phương Bắc Trung Quốc đã chứng minh rằng với điều kiện phù hợp, với tiềm năng con người thì họ vẫn có thể cao hơn so với những người miền Nam. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.